mời các bạn nghe bài thơ Côn Đảo Ngọc của thi hữu Phạm Văn Tuân, do nghệ sĩ diễn viên Lâm Phương diễn ngâm. Xuân về trên côn đảo yêu thương, bích đào nở thắm cả về đường. Thắp nén hương sinh tri ân người liệt sĩ, bên dài mộ nghĩa trang hàng dương. Nơi đó giam giữ người đấu tranh, quyết giành tự do cho dân tộc, đem hy sinh nước nhà độc lập, chịu cực hình địa ngục trần gian. Lý tưởng đảng hy sinh cao cả, theo cách mạng hiến trái tim son. Võ thị sáu anh hùng bất tử, mang mùa xuân về đạo thanh bình. Côn đảo yêu thương hòn đảo ngọc, nơi đây hệ sinh thái tuyệt vời. Tài nguyên rừng cho nhiều gỗ quý, được bảo tồn rùa biển nguyên sinh. Hòn đảo xanh bình điển êm à, nhịp sống đời chậm rãi đi lên. Côn đảo xanh ơi, khu nghỉ dưỡng đón đợi người du khách tham quan. Tàn bàn cổ thụ xòe rợp bóng, tiếng sông rì rào vỗ xa xa. Tôn đức thắng tĩnh lặng thanh bình, nơi đường phố đêm ngày sập sệ. Vào công quan không gian tĩnh lặng, thưởng thức mùi giọt đắng cà phê. Xa đạo dân dương lòng du khách, mến tặng nhau hộp mứt hạt bàn. Côn đảo yêu thương hòn đảo ngọc, ta sẽ về vui hồi xuân sao.